Ây do làm một chắc cho chào mừng mọi người. Wait, mọi người chờ tôi xíu, đang có vấn đề là bộ đồ. Anyway, ây do làm một chắc cho chào mừng mọi người đến với stream của mình. Leo Murasami đây, hello cả nhà. Dạo này mọi người ăn Tết sao rồi? Có tiền tài vào lọc gì không? Ê, tính ra mà tôi quên mất là tôi là vtuber luôn ấy. ăn Tết xong cái nó lú luôn à, không nhớ luôn, cái tự nhiên mới chợt nhớ ra. Nhìn vô cái Facebook, nhìn lại mấy cái buổi stream của mình cái ủa quay mấy bữa nay nghỉ Tết quá không stream. Sorry mọi người, tôi nói là mùng 3 tôi stream nhưng kết quả tôi quên mẹ luôn cái vụ đó. Có lỗi quá. Anyway, hello Quang, hello Soya, hello Khang, hello bạn Nam Nguyễn và hello Solis. Em cho xe bít lên vào chào đồ số. Ok em 565k lì xì ngon. Hello Bảo. Ôi tôi không được một đồng lì xì. À có, đúng rồi, xin có lì xì tôi. Dạ, xin có lì xì tôi. Nhưng mà ngoài ra thì không còn một đồng các bạn. Hình như là có một số người là bắt đầu ngày mai là đi học lại rồi đúng không? Nó nhớ không lầm. Tính ra là năm nay là đi học sớm quá nhỉ. Nhưng mà mọi người có để ý là thấy mỗi năm càng về sau này cái bắt đầu là số lượng buổi nghỉ Tết nó càng ít lại không? Mọi người thấy gì không? Nhưng mà tôi phải nói một điều là năm nay nó không được vui như mấy năm trước nữa. Kiểu gì? Ông nhớ nhà tôi có nuôi con mèo không sandwich đó. Ây yo, thank you anh em đã donate cho Leo 10k. Cảm ơn rất nhiều và chào mừng đến với stream. Tên hình như là chưa bao giờ coi đúng không nhỉ? Anyway, chào mừng đến với stream. Cảm giác đúng thiệt hết nhận. Mấy ngày trước thằng cháu tôi lên ăn Tết và lúc đó tôi không có nhà, thằng cháu nó lên đánh đập con cam. Ây da. Thôi thì Khang ơi, đã là cái số tụi nó thôi, chịu thôi Khang ơi, chứ bây giờ cũng không biết sao nữa. Sao tôi không nhập tên trên Play được hả? Không nhập tên được là sao Soya? Vãi cả giờ nó còn sống á. Ô, mạng lớn phúc lớn, tốt con mèo không, mạng lớn phúc lớn vậy tốt rồi, quá tốt luôn. Hơi lát nha. Ok mọi người, thì hôm nay tụi mình chơi Honkai Starrail và sẽ đi theo chương trình. Nó bị để tên mặc định của Soya đúng không? Vậy là name của tên name là của Soya hả? Thì cũng kỳ vậy. Cũng không biết có gì để kiểm tra nha Soya. Chứ thường là nó hiện tên mà sao tự nhiên đừng nói sau Tết cái nó không, nó chưa đừng nói là sau Tết cái là nó không có cho sau Tết luôn nha. Bị 2-3 lần rồi. Vậy là mấy cái stream khác Soya cũng bị đúng không? Vậy có nghĩa là cái này là do tài khoản của Soya rồi. Hello Hàn Quốc Music. Hôm nay là ngày gì? Ngày gì ạ? Valentine. Hôm nay Valentine. Người ta thì được tặng quà cái gì, tặng sô cô la đúng không?
Còn người yêu tôi thì cho tôi ra chuồng gà. Tôi kiểu tự nhiên là câu chuyện là thế này. Thì tháng nay là bên họ dâu ấy là có đăng một cái hình nó sẽ forward ấy, thì thấy hết rồi, tốt đấy, trải nghiệm mới. Tự nhiên mình kiểu tôi kiểu tôi ghi là cái comment là cái gì, tôi thề là tôi tính ghi là nhìn cái mặt, nhưng kết quả sao tôi ghi sao nó thành ra nhìn bộ đồ. Cái rồi là bà cái sai ấy, thì nó để cái kiểu là theo dõi cái tin nhắn của tôi, bất kỳ cái tin nhắn gì của tôi là nó sẽ hiện lên cái thông báo của trên Facebook của Sa ấy. Cái rồi thế là bà đã thấy và bà đã vào coi, và kết quả là mọi người bên đấy thì bà đã cho tôi một món quà ý nghĩa đặc biệt, là tôi ra chuồng gà tôi ngủ tối nay. Nó khổ lắm rồi. Chính tôi 7k 7 ngọc, tức là 50 mấy rô, còn phụ là 12k. Trời ơi, dư sức để rô luôn á Thanh Quốc à, quá ngon luôn, để rô liền. Buồn lắm. Để tôi coi. Rủ nhậu Tết anh đỡ buồn. 17 hình như là mùng 8 đúng không? 17 hình như là mùng 8. Thì hello Toshiro. Hình như nhắn cho ai á, không, nhắn cho thằng Nam Ngụy Yến. Ý. Thằng con của Sa đấy. Khổ lắm. Thì để thứ bảy ha, thứ bảy tôi sẽ cuối tuần chắc là được. Thì tôi sẽ kể cho mọi người những chuyện xảy ra với tôi vào trong Tết. Trời ơi, tôi nói cái Tết này đúng thiệt luôn á, tiền không vào nhưng mà lọc nó lại ra, lọc nó không vào nhưng mà lọc nó lại ra, buồn lắm. Ok, coi tiếp đi. Sparkle hình như là cái con đó, nó nhìn giống như Hu Tao đúng không? Nếu mà tôi nhớ không lầm, đúng không Thanh Quốc? Cũng mừng là nó không bị gì thiệt. Hello Thắng Nguyệt, chào mừng đến với stream Leo và chuyến tàu lượng tên Tết thiệt. Nhìn y chang đường chốt. Thiệt chứ. Tôi thấy cái Tết năm nay tôi giông bão á mọi người ơi, thiệt luôn á. Em có lì xì 300k anh. Hả? Em có lì xì anh 300k á? Có. Wow, giờ anh cũng không có kiểu. Vậy em có lì xì anh 300k hay là em được lì xì 300k? Thế nào? Lì xì anh ơi, ok em. Bây giờ cũng mong là cái đợt Tết này mọi người vui vẻ ở nhà, chứ còn tôi là tôi thấy là tôi hơi bị căng. Hello Lalia, chào mừng đến với stream. Tôi lâu lắm rồi mới thấy ấy
tìm lại. Thì nói chung là quên mất là mình là vtuber. Ăn chơi nhiều quá quên mất. Anh có lì xì không? Không, anh năm nay anh không có lì xì em ơi. Anh bị mất lì xì chứ không? Càng gì đi ngắm gái bị đá ra chuồng gà là đúng. Ơi cái gì vậy? Có gánh đâu, khổ lắm. Tự nhiên cái kiểu nó đăng ở trên trang page main page thì chịu thôi chứ sao giờ. Kiểu mà cứ lướt thì nó thấy thôi, chứ có lý có dự định coi đâu. Sếp nhớ em nhắn sếp cái gì không? Nhắn gì? Từ lấy rồi em nhắn tùm lum cái anh không nhớ nhiều tin nhắn lắm, anh không nhớ. Ngắm gái là bản năng. Ngắm gái là bản năng nhưng mà mê gái là bản ngã, đúng không? Em đang bị đen anh ơi. Ôi không sao, Tết dưỡng trắng lại, không sao hết. Tuyệt vời, bạn có nói gì cũng chỉ là người biết tôi đi dỗ người ta đi bay ra còn dám về tôi. Khổ lắm chuyện con. Wow. Rồi để tôi search coi xử lý nó nhắn cái gì cho tôi ấy nhỉ. Xử lý. Rồi bây giờ tôi kiểu tôi chúc mừng năm mới nguyên một dàn inbox, rồi bây giờ tôi kéo xuống cái này nè, khổ lắm. List. Đã đâu ấy nhỉ? Vụ đó. Well, thôi thì sao rồi? Hết chưa? Hay là nó còn sưng tấy lên nữa? Anh không có lì xì phải không? Thì làm sao anh có lì xì được? Bây giờ tuổi này thì lì xì. Thực ra là anh có lì xì, được xin lì xì. Nếu mà nó không có lì xì thì cũng không đúng. Nhưng mà anh được xin lì xì. Kiểu cái gì? Cái thứ buông thỏ nha. Cái thứ buông thỏ mà tôi ngán nhất khi mà, nhưng mà có mấy cái dịp lễ lớn á, như là Giáng sinh nè, hay là năm mới, đấy là gì? Là đi nhắn inbox đi nhắn inbox chúc từng người. Nhưng mà kiểu tôi nói thiệt với mọi người là tôi rất là lười. Nhưng mà tôi kiểu thôi, thằng nào cũng có lễ một năm cái vài lần, một hai lần, cho nên thôi mình cứ đi chúc để cho mọi người vui. Cái rồi là tôi đi chúc từng người một. Hello Chista, xin chúc ok em. Bao nhiêu anh? 50k em. Đâu quên. Anh còn được tôi còn được sao ly cái gì lì xì cho tôi thêm 20k nữa. Giang miếng dầu mình sức thêm tí miếng chanh, thêm miếng muối nữa. Chờ đó mau lạnh. Gì? Hôm nay em bị đẹn họ đạo là sao? Ai cũng được lì xì. Không ra. Mọi người khoảng 8. Ok, quên tôi sẽ có thông báo một chút ha. Thì tối nay
Tôi dự định làm cái vụ này vào hôm mùng 3 hay mùng 4, nhưng mà ở trong server, nhưng mà kiểu tôi cũng, mọi người biết đấy, tôi phải đi chúc Tết, cũng như là bị họ hàng chạy qua chúc liên tục, cho nên là tôi không có đi được. Thì tối nay lúc 8:30 ha, tôi sẽ stream con stream này tới 8 giờ, ok. Và 8:30 thì sẽ có karaoke ở trong server hang chơi ha, thì có gì mọi người vào hát chung chơi vui, ok. Từ mùng 1 đến nay còn nằm ở nhà, có hỏi hàng nhưng không hết. Tôi không sao chứ ơi, cứ coi như là Tết là một buổi nghỉ ngơi thôi ha. Chứ nói thiệt là có chuyện với Trista chứ Đeo cũng đa phần là ở nhà, chứ cũng có đi đâu đâu. Em thì thấy rồi, em thật ra là vậy, muốn mọc rêu luôn mấy bác. Vô liên quân đánh vài trận chửi mấy thằng trong đó liền. Mà tôi thề, nhắc liên quân với tôi thề với mọi người luôn, kiểu quá chơi liên quân mà tôi không. Đó thì với mọi người, đây là lần đầu tiên tôi chơi liên quân mà tôi đạt được mức là gọi là kim cương. Bởi vì trước đây tôi toàn chơi ở mức cao nhất là bạch kim đấy. Mà tôi lên tôi chơi và tôi hiểu ra một điều là bà nội cha nó, tụi nó chơi bằng miệng không, chứ tụi nó không có chơi bằng tay. Nó kiểu tụi nó chửi tay leo không gì đó trên đó. Mình như là kiểu như là tụi tao trình độ của tụi tao là chơi giỏi rồi, mày thấy mức tao kim cương rồi mày hiểu rồi, thì chơi mày chơi gà mờ, lỗi của mày, chứ tao chơi chẳng hiểu được. Kiểu chơi liên quân á thì chơi teamwork, nghĩa là mình phải đi bắt nhịp thì sao cho nó hợp lý để đánh. Mé bọn bay toàn là cái kiểu là đi lẻ xong rồi cái bọn bay bị chết rồi cái bọn bay đổ thừa vãi nồi này. Cái nên là tôi quyết định một điều, tôi sẽ nhảy qua bang chơi, lên trình bang chơi. Chơi bên Legend bang thứ nhất là chơi với chơi được với lại người nhiều nước, thứ hai là kiểu mình có chửi thì chẳng ai hiểu. Rồi nãy giờ chơi chơi cũng kiểu giải trí thôi. Thôi đừng Free Fire, cái gì chứ đừng Free Fire, ngán lắm rồi, không Free Fire Free phé gì hết trơn. Cái buồn cười, có cái buồn cười nữa là tụi nó bị ảo cái chuyện tóc như vậy. Tụi nó gì ra, tụi nó mơ tưởng đến cái việc mà lật kèo ấy, kiểu vậy. Nó cứ kiểu cứ thủ thôi đừng đánh, cứ thủ thôi đừng đánh, bà mẹ nó đánh nó mức mà mất mẹ mấy cái hết các trụ ở bên mình rồi. Mà tụi nó cứ thủ thôi đừng đánh, cứ thủ thôi đừng đánh. Tao chẳng biết, tôi nói thiệt, tôi chẳng biết là tụi nó chờ cái giống ôn gì, chờ một phép màu nào xuất hiện. Nói khi nó đã nói cứ thủ đừng đánh, cứ tin tao rồi xong mất mẹ luôn cái nhà chính. Tôi thề luôn là từ khi mà tôi lên rank kim cương là tôi đi báo cáo, tôi đi báo cáo, gọi là chưa bao giờ tôi nghĩ là tôi báo cáo nhiều đến như năm nay, như đợt này chơi. Kiểu là đi báo cáo ít nhiều gì cũng phải là chắc là chừng 30 người rồi đấy. Chơi một là với lũ phá game,
hai là lũ lũ ngáo. Ừ, tôi nói thẳng luôn, lũ ngáo. Phải nồi đánh không đánh mà cứ kêu thủ chẳng biết thủ cái quái gì nữa. Con tụi nó vô rừng thủ dâm thì có, phải thiệt. Ok, nhảy qua game ha mọi người. Vô Starrail thôi chứ nãy giờ nó cũng gần nửa tiếng. Hôm qua anh làm gì có like là sao em? Thì anh hôm qua anh đâu có like đâu. Hôm qua là thực ra hôm qua là anh hơi bận cho nên nó không like. Hello, I'm Dragon Z. Dragon Ball Z chứ. Yeah. Anh Tết vui không? Tốt nhất mình chơi chung với chơi một mình tức học máu. Thì không chơi với bạn nhiều khi cũng tức học máu bởi vì cả. Thì cái vợ của anh đâu rồi? Sa á? Sa hình như là đang bận cái gì đó cho nên chưa vào. Chắc vậy. Ok, game thôi, let's go mọi người. Tôi chưa có mở game nè. Oopsie. Here we go. Ok, để mở chat cái, đợi xíu. Sát ớt vô cái bao ngon. Mở nhạc trên game á. Đây là nhiệm vụ chính á. Lâu lắm em mới thấy anh chơi game Honkai Starrail. Dạ, lâu thiệt. Ủa đâu có hẳn, tính ra là hình như cũng 1 tháng nhờ. Chừng đó, nghĩ là vậy. Năm mới gacha đỏ vãi. Trời ơi, thằng Bảo nó nhận được 2 con plus one, what the fuck. Trời, trong cùng một lúc nữa chứ. Hên vãi. Có gacha không anh? Hiện tại là anh còn... Ui, hình như hiện tại anh còn chưa đủ ngọc để gacha ấy. Gần đủ chứ cũng chưa có đủ. Hình như là đúng không ta? Hay là quay rồi nhỉ? Rồi kiểm tra lại coi. Không ngờ tới thiệt. Được một lúc 2 cái là nó hên lắm luôn á. Đúng rồi, còn thiếu 40 nữa. Có 10 cái thẻ vàng rồi nè. You're back. I've been monitoring the dark web. I barely managed to stop the video. Gacha sao không nhớ ra được. The incident hasn't grown any bigger. Less than promising. We're running out of time.
Let's retrace our steps. Nay anh chơi con gì? Thì anh vẫn chơi team của anh thôi, là ẩm nguyệt với cái kia thôi em. First, Adler's disappearance. Adler also. You think that Adler's discovery drew the enemy's attention? Indeed. And first, at the next angle. Distasteful discussion. A mere glance at their background would indicate they share. However, after browsing through their online records, you discovered they all wield influence on the space station. Lady Asta must know. The next angle is what last is the abilities of Duke Inferno and the secret of spontaneity. You probably already know about this. The fire demon of Fatora. Em đã lấy sợ không kịp. Of the Annihilation Gang. Dạ. Last. Hình như Sparkle chưa tới đúng không? Đâu? Hình như là version sau là tới rồi. Chúc em may mắn em ơi. The link between the three is first. At the next angle is what the victims have in common. Distasteful as that discussion may be. I understand. Tenuous connection. The next angle is what the victims have. Last is the abilities of Duke Inferno and the secret of spontaneous human During prior unrest, the flickering tongues of Duke Inferno's fire. Anh có bài cover được không? Em lên em lên cái channel của anh á, hình như có playlist là anh để nhạc ấy. It's the phase flame. However, she lived for a mere. The phase flame shifted in. This booklet describes the kindling of this unique. Somebody was once able to glimpse the traces of the phase flame and obtained a wisp. If Ifrit is a scion of the phase flame. The kindling of this unique flame, I fear, undoubtedly. The curio Herta asked to find was the fate, and Adler already discovered the relationship between spontaneous human. I fear that this is the truth Adler discovered. Cái này không phải. When Sherling, I believe this word was as a scion of the phase. That is. Có ẩm nguyệt mà không có Sparkle thì em không có team ẩm nguyệt luôn. Ủa? Thì nếu mà em không có ẩm nguyệt, cái gì em không có Sparkle thì em vẫn dùng được team ẩm nguyệt với Lucha mà. Đâu nhất thiết phải là ẩm nguyệt với Sparkle đâu em. He will then send out an announcement for an imminent attack. The next step would be to ignite the spark. Look at those researchers who disappeared. What would happen if someone em đâu có Lucha phải. Bạn quên mất chứ. I need say no more. It was all a premeditated trap to stir up chaos on the space station. We're running out of time. Radio. Rồi. This... No, it isn't enough. Indeed, it needs one more spark. What do you mean? If you limit your involvement to this, there's still room for excuses. If it were, I wouldn't give you the chance. Could it be? What is it? Đó, Asta bốc cháy. Stay calm. Asta was merely teleported. Her life was not in danger. Ở đồng tưởng con nhỏ thành Ghost Rider chứ. Based on first-hand experience, I have ascertained that Ifrit's flame is simply a splinter of the primordial phase flame, lacking any phase shift ability.
That flame must still be somewhere inside the station. A splinter, you say? Try then if you must. It seems that Duke Inferno didn't deign to personally grace the space station. He may... I will head to Herta's office and activate Mr. Ratio. Ok xuống. Đấy, bao gồm ratio mới rớt người chứ. Yet another journey with you, Imbibiter Lunae. Đấy, ratio đấy. Tôi vẫn không thể nào ưa được thằng ratio á, thiệt á. Infernal fire is also a form of energy life form. The imaging device will pick up its trace. The way is awash with flames. It must have just teleported. Be careful. Get ready to dash into the fire. See? It's still in the space station. Like Skrullum said, it cannot escape. Do you know what to do with cornered prey? Hunt it. Dồn nó vào chỗ chết. Bắt được mày rồi. The fire is dying. It's still resisting. The fold in the space has... Hello Duy Khang, chào mừng đến với stream. Qua này. Hello. Ủa mọi người có nghe tiếng game không vậy? Hello chào. Blood cleansing dragon. Ok có. Answer me. Feel. Anh tới vui không Khang? Hiếu. The consequences are mine to bear. Dạ rồi, đánh bắn ngu đầu thiệt. Hello. Chị ơi, chị bà con, đuổi đánh quá. The flame is getting weaker. Đây là nhiều bó thế nhỉ? Giờ này đi được không ta? Bị chặn rồi. Bị chặn rồi.
cái vụ mò đường kiểu này nè. Không phải rồi. Chưa, tôi chưa tới, bây giờ đã làm nhiệm vụ để tới Benaconi nè. Gì quá? What? Seems like this chase is... Hello. Có cố gắng đó. Ignorant fools blindly chasing the firelight. Trước ân điển No của hủy diệt đã rơi. blessings. It is little wonder that even the descent of the Savior's legion was unable to cleanse the... But next time... A small fragment of consciousness in there is gone. Oh? No. Hold on. Gì nữa đây? Wow, kéo quân tới. Ủa rồi, đồng thế. Hello xin đát, chào mừng đến với stream. The banal theatrics of stalling. Let's not, shall we? The dead return! Anh tới dùng tay đáp. Time for a buzz. Knowledge, the measure of truth. Ngã nè. Đấy, ném phóng. This is double speed. World cleansing dragon. À, hồi nãy em bị ấp đi nè. Receive divinity. Repay. The dead return! Nhau. So this is the extent of miscreants materializing from the Inferno. Seems like Dr. Primitive wasn't wrong. Knowledge, the measure of truth and falsehood. Answer me. Mọi người biết không, cái này hơi nhảm nhưng mà tôi bắt đầu tôi thấy là có một điều là tôi có thêm một lý do nữa tôi ghét thằng Radio rồi. Bởi vì xung quanh thằng này toàn là toán hình. This is double speed. Major. The dead return! Mai anh đi đâu? Mai á? Mai anh đến nhà thôi, không biết đâu. Time for a buzz. Để tới đông rồi. Tôi thì cũng
Tôi thì cũng bình thường. Thấy nó giống như là Tết này như là một ngày bình thường nữa, chứ cũng không gọi là Tết. Knowledge, the measure of truth and falsehood. Dạ, đúng là ngày nghỉ. Tết năm nay nghỉ khá là ít, nên tôi thấy là vậy. Và một điều nữa nóng, phải rồi, Tết nóng vai. Có bị hỏi vợ con gì chưa mà? Rồi chắc không bị hỏi nữa. Ra cũng bạn tôi nó có hỏi anh sao rồi, có người yêu hay gì chưa. Tôi nói thẳng luôn là tôi có vợ rồi. Đã vợ chứ gia tôi cũng nói là tôi có người yêu rồi, thì cũng yêu xa kiểu vậy. Good work. Rest assured, while you were chasing the it was all thanks to Adler. They fell into many of them were shaken by them. Yes, it is over. Tết này mỏi tay. Sao mỏi tay? Mình thấy Tết như ngày làm nhưng không vận động tay chân, chỉ vận động mồm. Yêu xa xôi ấy, nhưng mà yêu xa kia cũng đúng. This Không phải là không. business is over, but there is one Nhưng mà bạn tôi thì biết con bé đâu mà. And that is Chị bà đặt lô tô vãi nồi. Thì tính này đó là event cái gì version đợt này nhiều có stream, nhiều cái gì nhiều có stream chứ. Đây thì chạy. I've been waiting. Quay đừng nói Ratio là phản diện nha. Không phải đâu. Fallout from this incident remains. Surely you have plenty of pressing matters to attend to. Or is this... Answer. That is exactly why I came. After all, the principal figure in this whole affair is right here. When did you start to doubt me? When one is immersed in academic research, skepticism comes far more naturally than belief. I've had the same bad habit as you since the beginning, Mr. Ratio. I must say I'm quite honored, Mr. Screwlam. But do explain, why opt for silent wisdom when you already Anh ơi, anh đâu biết đâu. Anh đâu biết. Về quê bị bù mắt. Hả? Là sao? Bù mắt trắng 23 vết. Hả? Là sao? Bù mắt là cái gì? Curiosity's sake, affirmation. Tôi bỏ đèn I đấy. made the same decision as you to accompany and observe. Tôi rồi. Ông có rô bác Swan không á? Rô rồi. When did you become convinced? Tôi rô Black Swan rồi. Speaking, Thì tôi cũng aside trúng from some minor 1. spiritual Nhưng mà thằng Bảo thì nó lại trúng 2 researchers were hurt in this attack, trong một lượt quay. which Vãi never rồi. aligned with the annihilation gang's Vãi modus rồi ra. operandi. Logic, a third party saved them. Had I not fortuitously acquired a spark of the phase flame and intervened in Duke Inferno's You are more candid than I calculated.
but still behaving within your calculations, no. One last question, Screwlum. Genius though you are, can you deduce why I did this? I cannot be sure and can only hypothesize. Helping the weak hints at the merciful instinct of a medical doctor, but maintaining a cool, detached observation reveals the strictness of a scholar. And pulling the strings from behind the curtain is akin to laying down the gauntlet. The ruler of planet Screwlum is indeed well versed in the human mind. Vua của hành tinh It's Screwlum. a pity you're as much in the ivory tower as other geniuses. To stand aside and observe is the best treatment one can give. There is a disease called foolishness that is Ủa, không phải harder to imbecile à? cure than the path of erudition has neither reason nor logic. While geniuses wander among the stars, the ordinary can't Chứ even không biết con mù trace mắt. their footsteps. Lần đầu mới nghe con đó luôn á. Hoặc là biết nhưng mà kiểu ở khu vực của anh có cách gọi khác. But even a life marked by failure Ông sẽ mù is a mắt nếu life không worth mở đèn. living. It is only in moments of solitude Phải. I have Thế tối nay mọi người a tới ăn gì? fastidious nature. Vẫn còn I tóm mà cannot đúng không? stand fools, idiots, or imbeciles. Seeing them fills me with dread. You wish to uproot the researchers' blind worship of geniuses. Tin mù quáng vào thiên tài của các nhà. I am only laying out my questions. As for pursuit tinged with negativity is still pursuit. And it... You are indeed more like a medical doctor than a scholar. As for the spark I leave behind, I believe Asta will deal with it. it is also a lesson I left for her. With that, I take my leave. I look forward to future encounters with such... Khó hiểu quá. Cả từ hôm qua tôi thấy hết. Nói vậy cũng đúng. farce full of trivial concerns. Ultimately, they're just mediocre minds. Ê, không biết bà ở Bedaconi mình có vũ khí mới không nhỉ? Tôi nhớ là cái đợt ở gì? Chứng nhận du khách radio. Rồi, đủ rồi đấy. Quay không? Tôi đã nghe chuyện đó rồi, làm được. Đang làm việc. Nó đến an toàn của các. Có tôi ở đây thì không yên tâm mà. Có cô nên tôi mới không yên tâm. Rồi mày đợi tôi một lần ăn tin. Giá trị cao nữa ấy chứ. Cứ thế đi. Ok, để anh tra sau ha. It's all yours. Sao mọi người, quay cách tra không? Tôi quay được 2 lần. Rồi, tới Bedaconi thôi. Let's go. Time to head to the next stop. Pom-Pom's not here yet? Từ chữ bước trước. Pom Pom knows how to keep people. Ahem. Apologies for the delay, dear passengers. Something important came up, so Tôi chút thời gian chuẩn bị nữa chứ. Rốt cuộc đã có chuyện gì? What was so... I thought everyone knew.
giờ biết rồi. Đích đến của đội tàu lần này là hành tinh lễ hội Penacony. I know everyone's eager to disembark and get to that famous stellar hotel. But before we set off, I should remind everyone of three things. First, Penacony is located in Astana, a star system brimming with memoria, which has historically been one of the macro voids that leaked out from the memory zone. Even after eons, the memoria concentration up ahead is above normal levels. Cao hơn. Usually this wouldn't be a huge one. Second, Penacony is a colony belonging to the Harmony family. It also marks the first time this family has extended a public invitation to other Trên này nhớ rằng factions. hành khách chuyến tàu này được mời đến tư cách là khách mời nhất định phải tuân thủ mọi quy định. And that we must Gia tộc hòa hợp á. Got it. When in Rome, as they say. Don't worry, conductor. Rome? Anyway. Third and final. Vì nói là yêu cầu hãy xem như nhờ mọi người giúp. If Nếu có thể mong mọi người dành chút thời gian trong kỳ nghỉ này hỏi thăm tin tức về vài vị khách vô danh giúp tôi. Allow me to explain. Just like most of the worlds Các that the thế giới Express calls đầu out, từng Penacony is one Penacony of the cũng từng là stops một along trạm the silver tracks. trên đường ray. Several millennia ago, Mấy nghìn it năm was trước an nơi đây có nhà IPC tù vùng frontier ven prison, của công ty. and it was the Trailblaze that connected it to Thou. During that time, the Astral Express once visited Penacony. As with all meetings, they inevitably lead to goodbyes. As the Cứ theo ghi Express's chép logs của đội indicate, tàu hình như là it seems some và vị khách lựa passengers chọn dừng decided chân to ở call nơi đây Penacony their trong permanent home. chặng cuối. Don't worry, just think of it as returning to your hometown. Following the Express's departure, the Stellarons cut off. Why did these nameless choose to stay here? How did the course of their subsequent lives even if they left the stars behind them, their trailblaze would not be over. According to the passengers, Ông sẵn sàng với ánh sáng và tích cực chưa? Tiernan, Legwork, and Rosalina. The Express's guard, mechanic, and surveyor. Ý ông là cái vụ của bên Firefly á hả? Just names and We'll just leave it to the stars of fate. We'll conclude today's navigation meeting on... I'll broadcast an announcement before we jump. There's still some time before the jump. I should talk to everyone. Nhạc hay thế. Chương trình phát sóng hành tinh này á. Lộ ơi. Ồ đúng hả? Welcome to the Interastral Peace broadcast. Good evening, everyone. Bài gì hay thế? Mốc thời gian là timeline hả? Ủa đâu phải. The IPC and the Xianzhou. You're the picture of... I trust, but... How's it going? They're probably... Rest and recoup. Nói chuyện với Asta... nhầm. Cái gì? Bà Bảy ấy... con mắm Bảy với lại thằng Danhen đó. I spoke to Mr. Yang. Thank you. Pay no mind to the... Đến là mấy cái con mèo đâu rồi nhờ? Camera check. Aw, track. That means I can... good. This is... It's about time. I should find a seat. Ồ, hello cục bông. Lòng chứ. Nhạc chiêu vai. Ok. Gacha nhờ. 2 lần nhân 10. Để coi mình quay được con gì.
Chứ chuyện xem đầu tiên chuyện tiếp. Ồ, cái này mà ông không coi cốt truyện này không được hay. Thấy nhiều người phản đối cái vụ của con Firefly chết nhỉ. Tính ra con đó nó cũng kiểu là nó sao nhỉ? Tính ra hình như đó là cái thằng gì đó thì phải. Sam đúng không? Nếu không lầm. Yeah, điều khiển Sam đúng rồi đó đấy. Coi lại cái lịch sử đấy. Một trang rưỡi. Quay. Rồi, cái tiếp theo. Yeah, không thực sự cần nhưng mà thôi cũng được. Tính ra cái hồi mà những bản mở đầu của con game này á là thấy giống như là cái con gì vậy? Con này nè. Con Tinh Jun nè, gần như là đội hình nào cũng cần nó. Chừng chơi tới giờ chẳng ai thèm để tâm tới con nhỏ luôn, tội vãi. Kiểu giống như là nó chết rồi cho nó đi luôn á. Please let me show you some of our local hospitality. Living? That's all a big hustle and bustle. Dạ, người âm đúng luôn. Life's all about savoring the moment. Good evening. Rồi, Welcome to a new bây giờ đi rồi, let's go. Ahem. Hi. Hello. The express is about to make the jump. The express is about to make the jump. Please. The train is about to make the jump. 5, 4, 3, 2. Ai cũng quan tâm nhóm Firefly và One Rubin. Bởi vì Firefly nó dễ thương mà. Nó kiểu là đi với mình suốt hành trình mà tiếc cái là bị đâm vô ấy, kiểu như vậy. Cho nên mọi người thấy tội Firefly. Nhiều đứa còn muốn pro con bé đó kìa. Cái tên nhỏ, cái xác nhỏ bay mất tiêu, tội vãi. Đó chỉ là mơ thiệt ấy. Nhiều người tụi nó lôi đầu chửi cái ông nội gì đó mà làm ra cái cốt truyện ấy. Kiểu quỷ đó, ông nội đó kiểu là cũng hứa hẹn nhiều lắm. Bên Benaconi sẽ là có những kết cục đẹp. Hello mày. Raiden Shotgun đây rồi. Come with me.
These questions have no meaning, but I will answer you as best as I can. This is the border between reality and the memory zone. A dreamscape. Yeah. Zoro. Kẻ hủy diệt hư vô. Right this moment, you and I have coincidentally shared the same dreamscape and appeared in each other's minds. This is the land of dreams' inaugural... Worry not, for very quickly you will awaken from this dream. Forget everything that has Pay no mind, for this forgetfulness happens with each new dawn. It is an occurrence that... So, come with me. Raiden ở trong này kiểu không chơi lửa điện nữa mà bây giờ chơi lửa. Mày Raiden. Left, to the end of the corridor. I will wait there for you. Cái gì xí mắt. Galaxy Ranger Acheron. This is what they call me. You can call me whatever you want. Open this door. Take a look at the mesmerizing dreamscape. Well, you can still. Alright. Hello, Gracias, chào đón xin. This way. Ủa, sao tới vùng casino luôn à? Phải không? After you. Am I supposed to walk up the wall? How is this even possible? Now this is interesting. Why not? She can Why? hear the thoughts in my head. We're almost there. Can you still walk? Don't panic. This isn't... Don't stop. Don't turn back. Don't look down. Or up, for that matter. Okay, xuống. These voices... Hello? They are just shadows of the dreamscape. Pay no heed to them. Đây đúng không? Con Spoco đây đúng không? Khu tàu trong Starrail. Plus one. Đây. Five. Ủa sao Silver Wolf ở đây nữa? Đây Sam đây. Ê cho xin bộ giáp được không? Nhìn ngầu quá vậy. À đó là Hanabi hả? Nhầm. Cho xin bộ giáp được không? Nhìn ngầu quá vậy. Có bộ đồ chứ. Ratio với Ủa tôi thấy tôi bắt đầu tôi hơi nhức đầu rồi nha. Tôi hơi chóng mặt rồi đấy. Welcome to the reverie. May you experience an Leave this realm and rise as you would on any other day. Forget this fortuitous encounter. Như cái chỗ này là chỗ của Stereo đúng không? But before you của do, thời sang Stereo này. I would make a request of you. You may think it's somewhat strange, perhaps even rude, but have we met somewhere before? Well, về cơ bản chúng ta từng gặp nhau ở đâu chưa? Well, nếu mà nói bên Genshin thì rồi. Còn bên Honkai Impact cũng rồi. You evoke memories of an old friend. Giống một người quen cũ trong những mơ hồ. Haze of my recollections. Anh ấy muốn kiếm cùng tôi. Em giấc mơ kỳ lạ như gần như gan tất không thể chạm vào. Ok bác. May I ask you a few more questions? I tend to forget things, which is why rather than memories,
I'm accustomed to using my emotions to capture what I normally wouldn't otherwise. The answer is inconsequential. For instance, when you awaken in your room, your lips speak several names. Gọi vào tên họ là bạn đồng hành Are they của your anh, companions? hay người nhà, hay kẻ thù. Family? Enemies? You seem to have... Might I ask if you fear Cảm thấy sợ losing hãi these mất đi mối bonds? quan hệ này. Then, Có một phút if đó, there was nó a cũng vast rất, dreamscape, so lifelike it's indistinguishable from reality. There, no one faces life's separations or deaths. I would ask, would you wish to stay? Nah. Now, imagine if this splendid dream were fated to fall apart. Friends, family, strangers, followed by the gentle breeze, soaring birds, the stars, and ultimately, everyone and every face they remember. The joy and the heartaches, the vows sealed and those left hanging. All will inevitably march towards a predetermined ending. I would ask, Bằng lòng would you bước lên still con. embark? Và bất chấp để tiếp tục khai phá. I know this is hard. You don't have to be hard-pressed to make a decision. As I have said, hearing, touch, thought, through these you gain emotions. Cherish them. With emotions, we make choices. And so we return to the original question. I would ask, do you still remember me? Đã đưa ra câu hỏi khó chịu quá. I understand. How interesting. For a split second, it felt like countless versions of you, alike yet distinct, gave entirely different... That was my final question. Thank you. We all have our paths to walk, so we shall bid Chị đẹp our nhưng farewell. chị đi nhầm đường. À thì ra đó là lý do tại sao mọi người gọi con này là Zoro. The golden dream is getting restless. In the coming nights of Long, I'm afraid you will face many tribulations and witness many tragedies. And finally, your sight will only see. But please believe me that in that monochrome world, there will be a glimpse of fleeting red. And when you make a choice, it will reappear before you once more. Rồi đó thì xử lý. What you must do now is ponder its significance. And then you can return to the waking world. Vai. Giờ vậy một chém thôi.
Cho nên tôi mới E5 thôi. Ôi dồi ôi, E5 là ngon rồi. Còn có một E nữa là full rồi. What's wrong? Sounds like you had a... Don't fret. Dreams are all... Can you imagine? Yesterday's grim frontier prison. Gear up and make sure you've got everything. And before... Is March 7th still packing her luggage? Rồi đó thì xong tí. Đó rồi á hả? Mày đâu còn đi đây á hả? Có cha nào không? Là sao? Là sao Thanh Quốc? You left something behind. À không. Vậy thôi. Penacony, the planet of festivities. Đợt này là đi chung với lại Moss với lại Well hả ta? À, nhân vật xịn á. Có. Thì hiện tại ông thấy đấy, tôi đang cầm ẩm nguyệt. Nè. Năm sau của tôi toàn là E1 mà. Chưa tới chưa có E1 nữa. Cái chính đó là chủ yếu là tôi sưu tập nhân vật, chứ tôi cũng không hẳn là nâng tụi nó lên một tầm nào đó. Trà này chuẩn bị không có đâu. Chuẩn bị đối não. Aside from that, I have to say the family has been really accommodating. Well, the hassle was worth it. Just look at this. Where are our rooms? Come on, Mr. Yang and the rest must be at the front desk. Let's hurry up and meet them there. Welcome to the Reverie. May you experience an unforgettable holiday. If you need help checking in. Ê, hỏi xíu. Thằng này là con trai đúng không? Hỏi xíu, này là trai đúng không? I'm Misha, a bellboy working here on trai đâu? Penacony. Pleased to be at your service. If you need help with your baggage. Bây giờ không nói cái mặt, bây giờ không nói tới cái phần đùi, vậy cái mặt này gì giống con gái không? Phải nuôi. Over here. Something's not right. Thì thằng Furina á, Should you need assistance with nhìn moving cũng hơi giống luggage nha. to your room. Ẩm Nguyệt xong phát đi VTMB mà toàn bị ác hành. Nói chung thì Ẩm Nguyệt thì kiểu là phải đúng team mới mạnh, chứ còn không đúng team thì hơi khó đánh. Cũng không mạnh cho lắm. DF4 sao khỏe nhất hiện tại ghê ấy. Kiểu chưa vết tích chưa đủ, chứ vết tích mà đủ là xài con này á. Xài quan gia quân hệ băng. Hey, what's the big gathering at the concierge about? We've just arrived and there's already drama? Chắc UD số cũng được. I'm sorry, but your name really isn't in the system. But in the information I received from the Astral Được Express, ghi đỡ đặt it phòng states trước that cho we chúng tôi rồi, already phiền reserved cô giúp. Yes, ma'am. Please give me a moment. The Astral Express for Platinum 4 guest rooms, phòng khách whose Bạch Kim names gồm include có Mr. Yang, Miss Himiko, Miss March 7, Mr. Don Hung. These are the only 4 names on the reservation list. Đúng vậy, tôi này đang ăn. Yes, your name
isn't on the hotel's reservation list. I understand. No wonder our friend's name here is missing. When we responded to the family's invitation, he hadn't even arrived on the express. Something came up in Don Hung's schedule and he couldn't make it. I have an idea. Could you reassign his room? It's still the same number of people. He's a new passenger aboard our Astral Express. We can vouch for his status. Even if that is so, I'm Lệ thường của nó kiến tạo ra mãi. No, I'm not doubting your status. Well, it's just that right now we're Bây on giờ the là eve of the cái charming cũng chính là tức là thời khắc quan trọng nhất mọi kỳ cái này cô đây. Thư mời khách khứa từ khắp nhà đều. All guests from all hotel security is on high alert with zero. Tính ra này nhìn giống thằng giống Lucas của bên Digisaki nhỉ. It really isn't something that this young lady's words can resolve on a whim. Vâng. We're sorry for all the trouble our check-in seems to have caused. Might I ask for your name? I am the humble aventurine of the IPC's Strategic Investment Department, a non-performing asset liquidation specialist and subordinate to Supervisor Diamond. I was cordially invited by the watchmaker. I also happen to be a traveler that's had to stand behind you for quite... Leave it to me. I've heard that the IPC has also received Penaconi's invitation, so forgive me if I'm mistaken, but you must be the representative. The IPC's elite certainly... I must be hearing things. Paving a convenience? Shouldn't I be saying this to you? And I've been waiting here for more than 10 minutes. Do you know how many credits 10 minutes is worth to me? It must be an inordinate number, which is why now, Mr. Aventurine, I have an investment that you absolutely can. The IPC's influence and their word wields the utmost authority. We hope to borrow your status to vouch for him. As such, you won't just be sparing much of your invaluable time, but also... Well, this is interesting. And how will my new friends benefit? Now this is a topic very much worth getting into. Just as we are guests of the Watchmaker, why don't we make ourselves comfortable in Penacony before getting to know each other more elaborately? Sounds good. But, Miss Navigator, I must point out that... Tôi không thích cái vẻ địch mã của thằng này cho lắm. Không, ý là thích thì cũng thích nhưng mà cách nói chuyện bả rồi à. Not a favor from you all. But what you said in the second half, I loved it. Friends, yes, nothing is more precious than friends. Especially a righteous. Going forward on this Penacony trip, I'll be counting on all my trailblazer friends here. I'm glad you've put it this way. So about... There you go, miss. Please allow him to check in on my account. I have an appointment with the family's Mr. Sunday. I will ask him to handle this matter later. Don't worry. But... Ali, just a moment. The family cannot allow guests to enter its room while bearing burdens. Chỉ có thằng Zata ở đây nữa hả? Ê Leo, ông đã stream ra tôi quay lại ở đây. Welcome back Limonaka. Không biết dễ bị nhầm thiệt. Oh, speak of the devil, look who's here. It's Sunday, the most handsome man in Penacony. Robin chứ đúng. Along with a singer renowned across the universe, Robin. Để thôi. He said you were the most dashing person in Penacony. Ngài cánh gà xinh đây. Oh. I've kept you waiting, Mr. Aventurine. This way, please. Let us speak in private. Astral Express guests,
Please come this way and rest your feet. Wait, what? You're... Rico Robin. I'm sorry, but are you the singer, Epsilon Superstar? If I can stop one heart... I never thought a cutie like yourself would be a fan of mine. Data và Sinestia. Thiệt chứ. It really is, Robin. It is an honor to meet everyone. Are you also a member of the family on Penacony like him? Truth be told, Như các vị đây thôi, Penacony là quê hương của tôi. Nhưng khi lớn lên tôi đã rời khỏi nơi này, lần này may mắn được mời tôi quay về hát tặng một ca khúc cho đại nhạc hội hòa hợp. Anh cha tôi. Ồ, anh trai gì mà tưởng là một cặp chứ. Còn trễ một chút, thật sự xin lỗi. Please, be at ease. I have instructed Miss Alley to resolve the system error as soon as possible. Đồng thời thăng hạng phòng cho các vị xem như bồi thường. Lát nữa. Please wait. Cam. Mr. Aventurine has an appointment with the Oak family and has checked in prior. On his behalf, I extend his apologies to everyone of the Astral. Thank you for stepping in to resolve this matter. Đứng giữa. Are you sure about the rooms? I wouldn't want your other guests to feel we were being given preferential treatment. Please rest assured Gia tộc that sẽ the ra family mặt giải will quyết. personally Các vị đến Penacony chính là khách quý, còn chúng tôi với tư cách là người nắm quyền thực sự có trách nhiệm giải quyết vấn đề khó khăn của người. Tôi lượng có thời gian quý báu của con, chúng tôi không quay lại nữa. Đâu có bất kỳ yêu cầu gì. Penacony gia tộc luôn sẵn sàng phục vụ. Một khoảng thời gian tuyệt vời trong mơ. Wow, đã thì xong tích. It's just one surprise after another. This is just a stage name. I thought so too. It's most likely some rule. Okay, there's no queue in the lobby now. Let's go find Miss Alley. Đi gặp tiếp. Xin chào chị Ali. Esteemed guests of the Astral Express, your check-in procedure is complete. This is your Dreamscape Pass. It serves as your hotel room key, as well as a directory. Nhắc cái biểu tượng của Penacony á, là cái ông nội đồng hồ này. Mọi người có thấy nhìn nó giống như là Indie-man không? Con quỷ mực ấy, của bên gì? Nó tên gì ấy nhỉ? Tôi quên mất tên rồi. Quỷ mực ở trong In Machine á. To record regarding the method of usage, I wish you all pleasant dreams and... Oh, right! Let's... Cuphead. Thiệt chứ. Hồi chiếu có mộng. Interesting. Còn giữ bình tĩnh. Dạ, bla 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 bla. Tôi chẳng bao giờ đọc luật. Tôi chỉ làm thôi. Mộng mơ. Tôi mới em một nhưng đang ao cho phải ngon. Thú vị. Hello Yuma. Tối 14 vui vẻ. Yuma ăn Tết thế nào? Vui không? Thường toàn ở nhà ngủ mà sao? Cũng ở nhà mà kiểu
khách tới nhiều ấy. Cái gì? Dream world. I heard that Penacony transformed the dreamscape into a majestic metropolis. What exactly would that look like? Oh, I can't wait. Cái hình tượng này làm tôi nhớ đến cái gì ta? Cái gì? Cái mall, cái khu thương mại ở trên núi thì ở Malaysia. Tôi quên mất rồi cái tên nó là gì rồi. Lâu lắm mà không. Is it just me or is this hotel too big for its own good? Những cái cách bố trí này giống vậy. Và chúng ta lại quay lại cái chỗ này. Wonderful. Bar. We're finally here. Let's all head to our rooms first and put down our bed. Well, how about a drink first? Penacony's Soul Glad is very famous. Chị ơi, cho em một ly cà phê không đá không được hả chị? We may be thinking of the same thing. Không đá không được, không cà phê. Remember the invite that the Express received? The family's esteemed guests are cordially invited to Penacony to participate in our grand celebration. That's why we're here in the first place. Người ta kích thích mình tiêu tiền nhiều. You recall correctly, but there was more to this invite. Witness the impossible in the realm of dreams. Con tò mò tìm ra di sản của thợ đồng hồ, cha của Penacony. Để trả lời câu hỏi vì sao sự sống lại cũ xây. I don't remember that part of the invite. You mean there was a hidden message? This is the part that intrigues me. Thư mời của gia tộc gửi đến là một hộp nhạc bằng dây có và phát ra âm thanh vui chương. Đưa ra đến tay là có chút kỳ lạ cho nên nhạc mà nó phát ra. The music it played had off-key notes in the back. I recorded these dissonant notes, and they were a perfect match with the gravity wave frequency when the Express made its warp jump. Also, the Express engine's spatial curvature was its encryption key. A distress call method regularly used by the Nameless. I can't be certain. It may be a masked fool's trap. From the execution itself, the Riddlers or Inquisitions... When did you discover this? When we were handling that Lawfu Stellaron matter. I told Pom-Pom about it first thing. It's no wonder that IPC Ambassador also mentioned this watchmaker. The invite he received must also have contained a hidden message, and it seems like he decoded it. There's something else on my mind. When the invite was brought up, that family leader mentioned being one of the actual administrators of Penacony. In hindsight, there was more to that statement. He also had Miss Hello, Surah! I'm no singer, but her voice sounded a little strange. What is... Are you saying you suspect that the family did not send the invite and is hiding something? It's possible. The fact that the family sent out invites to the other factions is already unusual. Của cô đây chính là kẻ thứ ba nhúng tay vào. Tôi rút lại lời ban đầu buổi tiệc này. Không phải đơn giản một chút. This event is becoming more interesting with each passing second. Đam lớn. Why didn't you tell the others? We shouldn't interfere if this is just an internal affair of Penacony. But you said so yourself. This
Well, I did. Which is why, before we set off, I told March 7th and Don Hung about this. So I was the only one kept in the dark then. Có hiệp sĩ gậy bóng cây ngân hà. Ở đây đã không có thành vấn đề. That's because you were zonked out the whole ride. No one had the chance to tell you. Who sent the invite? What is the purpose of gathering all of the factions into Penacony? And why does the family choose to remain silent about their knowledge? Sao móc với cứ kia đi chung? There are too many unanswered questions. Là sao? We must use the utmost Thì caution trong before cái we go deeper. đảo này thì cái gì ta? Trên hành tinh này thì là team này đi chung với nhau mà. Right now, let's just focus on the conductor's request. We'll collect intel while Anh đã uống gì chưa? enjoying Chưa em? this Chắc cũng wonderful chuẩn bị xuống lấy. vacation. Penacony is, after all, a Thì bà famed chú đã resort bàn of luận the trong cosmos. mấy đứa trẻ này như thế nào. Chúng ta hãy cầu mong là Himeko sẽ không có kết cục giống như bên Honkai Impact. It's time to head back to my room. Before entering the dream, I should probably talk to the rest. Đang khó OTB này. Mark với lại Trailblazer hả? Ừ. Nhiều người cũng xếp vậy. He's... Ồ, phòng này. Hello. How fortuitous. Calm down. I'm just here to Hưởng kế soak chút in hơi the thôi. festive vibe. Bây giờ nó là phòng của This ăn may nhưng be nửa your giờ rare hệ thống but trước thì nó vẫn là của tôi. Ủa? A lucky block number, a lucky Số tòa may floor, mắn. a lucky room number. You have no idea how much I went through to book this precious space. Okay. Of course. What, you thought the family acted simply out of their own goodwill? Penacony's a true blue land Đất of là dreams. trong mơ thật sự. How many Cảm ơn across hai ba the những người vẫn stars được would spend half bỏ their nửa đời lives chỉ just to để acquire an lấy một tấm admission vé đặt chân into vào khách the xà mộng mơ. Think about the type of people who can even afford to stay here. If it wasn't for my brilliant plan, you think the family would offend those bigwigs just to sate the paltry whims of an unsought guest such as yourself? So sit down and let's have a chat. With everything said and done, I think I deserve at least this. Wrong. Rồi You're tôi the muốn one I tìm see. chính là phải. Simply put, my friend, I need your help. You may or may not know this, but Penacony's far murkier than it seems. The family's eyes are everywhere. My goal is simple. Tôi công ty lấy lại một ít đồ vốn thuộc về nó. Nó đồng với tôi thì sau khi nhận được đền đáp hậu hình, còn được bảo hộ che chở. Interesting. It's clear you're not just one of the crowd. Cái gì? Em tưởng là các kênh xin là nghe được không nói được. Đâu, bên đây vẫn có nghe được, nhưng mà kiểu ít nói hơn thôi. You really don't wish to use it. Or có chơi Genshin đó không có em. Leo hình như không có chơi. Có Genshin Starrail Honkai Starrail đều chơi hết. Đang chờ ba cái gì đây? Mr. Stellaron, have I hit the nail on the head? You don't have to answer me now. Sit on it for a while. When the time is right, I will
Of course, you can confer with your colleagues as well, or go as far as to use me in turn. I welcome that notion, because it will also show me I don't do deals where I'm on the losing end. So I hope that friends don't... Very well. Oh yes, before I go, let's play another game. A simple game. Xem đồng xu nằm ở phía tây nào của tôi. Coi chưa? You just have to guess which hand the chip is hiding in. Left or right? Get ready. No? I didn't get your answer. Oh, but that's fine because... Đã không có trong tay thằng này. Cho vào bài có. Đấy, biết ngay rồi, nó không có trong tay mà. Ồ vãi. Ồ hello. Trời ơi chị Raiden. Gì nữa đây chị má? Cái gì sao phòng ở đây nữa? Your room. Vì sao anh chưa có tiền nữa? Bởi vì đơn giản là anh chưa anh để tiền cho làm việc khác, chỉ gì thôi. Muốn lần quá trời, nice. Còn bên Leo thì kiểu không hẳn là múa lân nhưng mà karaoke quá trời. Well played, friend. You haven't been in Penacony long, but you already know how to rope people into your cause. Oh, don't misunderstand. That was a mere reminder. This place runs deep with plenty of unsavory character. I'll make my exit now. Have a pleasant stay. That's your own. Why haven't you left? This is my room. I jest. Take it easy. This is indeed your room. I'm trying to find my own room too, and I heard a commotion here. Vâng. So I came to take a Đúng là look. Zoro luôn. Luckily your door was open, or could have gotten dangerous. That man looked like he was up to... Anyway, as long as you're all right. I should return to my room too. But before I go, can I ask you a question? You may think it's somewhat strange, perhaps. Chúng ta từng gặp nhau chưa? Have we met? Đấy biết mà. Valentine sếp ơi. Yeah, Valentine. Chúc mừng Valentine em. Em tặng Valentine cho anh một phát, anh ra chuồng gà nằm mà, đúng không? Yes, it was a dream. I had a dream on my way here. Sếp quà em đâu? You were in it. Blink the thought in my head. Anh sẽ đưa sau ha. This is your name, isn't it? You forget. That man mentioned it before he left. My memory's Galaxy Ranger Acheron. This is what they call me.
Lastly, a gentle reminder. There are people who, one who Nói y wears a chang như blade giấc mơ. must use it to cut eventually. I thought you should know all this before making a choice. Acheron left. Forget it. It's taken a while, but at least I can... Sorry, can you point me in the direction of the lobby? All these hallways really look the same. Vâng, thánh lạc. Seems like it's over. Time to work the dream pool according to the Dreamscape Pass's instructions. Em ăn uống gì chưa vậy sao? Welcome to Penacony, honored guest. Đây. Ồ. Very soon. Ủa, mình nhớ là mình thấy một cái rương đồ ở đâu rồi ta? Cái này là gì đây? Cái giường ngủ á hả? Đến hồi nhập mộng dòng nữa. Ồ, vãi cả cái giường ngủ á. Please relax. Feel the ebb and flow of your body. Just focus on breathing and imagine you're in paradise. Imagine a dreamland. Michael. Thế anh. Anh biết rồi. Thì cái có screen nó vậy em ơi. Máy anh nó không trụ được kiểu máy anh nó không trụ được video của game á. Và tôi rơi tự do. Hay đấy. What is it, Ratio? Why the long face? Hey, I just realized, where's that handsome bust of yours? You're late. By 4 minutes and 16 seconds. You better have solved the mystery of Akavili's fall. Otherwise, I suggest not tangling with the nameless. Ông đến muộn tận 4 phút 16 giây. Yeah. Đây là cái cảnh mà tôi nhớ tới Sylvie nhất. Cha nội đó kiểu là bao giờ cũng đúng giờ. Chạy trước hồi trước á, kiểu Sylvie là chạy chút là ông sẽ nói ông trễ, ông vào trễ đi thì cũng trễ của chú ơi. Thì ông trễ vài phút rồi nói chính xác thời gian luôn, vãi đồ thôi. You mean you don't believe me when I say I truly wish to befriend them? Clamorous people do not make friends. Fun fact, the Atini Peacock boasts one of the universe's more jarring songs, and your choice of attire is somewhat peacock-esque. Bạn có lời không? Mai á? Anh chưa biết đâu. It seems this peacock is short of a feather or two. The family's been rummaging through your things. Yeah, by that gray-suited fellow. All the cash gifts and the box containing the cornerstones. Huh? Where are you going? Back home. To tell the corporation that some idiot ruined everything. It's nothing more than a few rocks. Why so serious? Who cares if they're gone? Without that aventurine stone, you're nothing more than a doomed Sigonian thrall, sentenced to die by the IPC.
Or is that serial number on your neck a cherished memento from the Amber Lord? You're funny, I'll give you that. It appears our erudite friend has done his home. It's my job. How would a gambler wrest Penacony back from the IP? Don't worry, Doctor, I have my ways. The family fears interference from the IPC. It's their constant intervention. If you ask me, that invite is nothing but a self-planted diversion. A red herring. Or someone else made the invite, and they acquiesced to elevating the magnitude of the plan. Well, regardless, Get to the point. What's your plan? Hồi nãy em coi TikTok em bên này nói chuyện khó nghe vãi. So you don't trust me either. Now that was easy, wasn't it? Also, I didn't go to school, and my parents didn't teach me any of that. A pity. I did not mean to offend. None taken. But they did teach me that friends are weapons of the Abgens. Even under the watchful eye of the Harmony, our friends... Let's see. The Garden of Recollection and the Astral Express have already made contact. The Annihilation Gang... Và kỵ sĩ đẹp thuần khiết còn không biết có đến The hay Knights không. of Beauty haven't given their... Speaking of which, I ran into a woman just now who introduced herself as a Galaxy Ranger. The whole conversation felt off. Huh? Điểm có tiêu rồi. Oh, you don't really disdain me that much, do you? So this is the atmosphere here. A note? Trong mơ cũng có nhiều điều không thể tìm ra nó mà. This way. Can you see me? Over here. What? Please, come this way. Nè, bố đi được này. Mở được hả? You're here. Wonderful. Welcome to the Gallery of Thoughts. You can think of this as the entrance. Hello Firefly. Chào mừng đến với stream. Huh? You remember me? This is a temporary interchange, so I apologize for any unpleasant. Oh, you're asking about the reverie in the dreamscape, right? You just go right. Rồi cái sủa. Chapter 4 á. Behind this door is the real Penacony. I'm looking forward to it. Anh có nghe qua vụ chapter 4 rồi. Hello Ginap, chào mừng đến với stream. Nói chung thì cứ từ từ chờ game chapter nó ra thôi, khi nào có khi nào hết chapter rồi chơi cùng một lượt cũng được. Chứ đâu cần thiết phải là chơi liền mạch đâu. Still good? Yeah, still good, still good. Hiện tại đã có plus one. Ngon! Chúc mừng Firefly. Thì đó tôi rơi tự do đó hả? Bây giờ sắp full team limit. Vậy ngon rồi. Oh wow.
Ủa rồi cái này rồi giật cái gì? Dạ đúng rồi đấy. Hỏi còn vậy là đúng rồi đấy. Wow. Cái meme. Cái tư thế làm của meme này. Ui đau đấy. Thiệt lại cắm mặt. Mà thế éo nào mà từ trên rơi xuống vậy? Ủa? Are you alright? Well, you are in the dreamscape after all. Seems like our guest here hasn't gotten used to the transition. Fret not. Mất trọng lực này rất sinh động ở các bữa khách. Robin, please guide our friend in getting more. Leave it to me. Mỉm cười nhìn thấy trong đây mắt màu hồ của gần sống sáng nước không. Đấy. Tàu nhờn tối dần cao nhất có thể. Don't worry, just relax. Inhale. Now exhale. Bạn à, tôi không thích bạn đi vào ý thức của tôi kiểu này đâu. You should be feeling fully in control now. Không, nói đúng hơn là bây giờ nhìn đỡ ý kỹ mới thấy là giống như thằng ra tay với lại con Ruiz. Ừ. I merely changed your state of mind for you to feel more. Relax. Just did some tuning on you with the resonance of the harmony. Hello, Trailblazer. Coi thì quá nên lắc ấy. Ừ. Essentially, the dream of Penacony is a world. Cái đó là cái thứ mà không thể chỉnh được. Dù là rất muốn chỉnh. Learning to swim. It's easy to sink at first when you aren't. Indeed. But still, unless you're one of the memo keepers of the Garden of Recollection, it can be difficult. Oh, oops. I've fallen into my professional habits again. I just can't. Don't mind him. Trong mơ cũng có thể gửi tin nhắn. Anh đến rồi, tôi đến rồi. Liên lạc với Himiko và chú rằng mọi người đều đi vào cõi mộng khác nhau. Tôi đang ở thời khắc còn chuẩn bị tới sàn đấu giá thử. Vậy là về cơ bản là đây không thực sự là một thành phố. Ý là cũng không thực sự là một hành tinh. Chỉ đơn giản là một cái khách sạn lớn trong vũ trụ. Và và thành phố có một hệ thống giả lập bằng hệ thống cái gì, một hệ thống giả lập trong mơ. Nghe hơi bị không thuyết phục. Nhân gia tộc. Ok, bạn bán gì bạn? Ok, never mind, khỏi đi. Wait, did that billboard just move? Đó là chuyện gì đó? Nào thế nhở? According to the map, that's the Dreamscape sales store. Is that a... Nguyên con mắt.
from the Astral Express. It's the magic of psychoanalysis. Here's where you get to experience. And that's it. It's a contribution from you. It's the network. Trailblazer from the Astral Express. Do you plead guilty? I won't make it different because The sins you've committed are beyond pardon. But I give this place a thorough cleaning. my apology. However, Gracias, please. Xin mời chào. Splendid. The replication is Do you as well? You rode snowmobiles into the... You plead guilty? Yes. You sneaked into the high... You plead guilty to this charge? Yes, I plead. You barged into the kitchen of the... You plead guilty to... The first one is clearly a result of your own doing. Ahem. Don't get carried away just yet. There are cases of entire... And that's... No. Could there be... Okay. Of that guy? That's all for the content of this stream. This stream, but... Một cái gì mà được. Bong muốn ký ức của khách vô danh. Yeah, sure. Có gì cày tiền lại cũng được. I was hoping I would find some clues about the nameless up here. Well, Ok, ở đây công nhận tốn tiền thiệt. expect it to be that easy. Firefly. Don't even think about running away. You stowaway. Sorry for bothering you. Please. Hey, look! She has an accomplice. Uh-huh. Good work. Now we can nab them both in one go. Oh, really? Ô, mày muốn đánh lộn tao à? Thiệt luôn. Can I have fun this time? Rồi đánh mình coi đấy. Time for a fun. À, quên. Chưa đổi lại team. Ây da, sai lầm ơi. Awaken dormant scales. World cleansing dragon. This combat needs optimizing. This is double speed. Let's settle this. Time for a fun. Yeah, glow graphic. Receive divinity. Do not fret. Eternal sleep. The dead return. You won't get away. More enemies. Time for a fun. Lần này toàn lửa không? Mang điểm điện băng. Wow. Chắc bên này phải đổi qua team của con kia quá.
Đổ qua tiền của Jin Liu quá. That's enough, boys. Ồ, hello. Sir. What's gotten into you all? Open your eyes and take a good look. Is this lady the stowaway we're looking? Huh? Who's this? Don't you know him? Look at his brown hair and grey vest. He's the officer. Sit. I see. Sir, the thing is, we're trying to apprehend a stowaway. And that young lady there looks very suspicious. We're sure she's the one. Oh, really? That's nonsense. Take another look, will ya? The witness report says that the suspect is a lad with silver hair, and you guys are going after a girl with silver hair. Does that even make sense? She's our guest. Well, just get out of my way and I'll take care of this. Yes, sir. Lanh chanh. Nón á. Sorry. Nón gì mới được? I'm Gallagher from the Bloodhound family. And those idiots are... Because of their youth and inexperience, they mistook an honored guest of Penacony. The Bloodhound family are guards of the Dreamscape. We're in charge of security here, and our duties include arresting people who try to enter our world ill. We got a tip that some criminals were planning to take advantage of the festivities around the Charmony Festival. Của cái hồi con hô hô hả? Hay là đón event của thời Sao Bạc? Hình như là có. Của Sao Bạc thì có. I need to get going. I owe you a big one. Thank you so much. By the way, I've just noticed. You're a nameless, right? You have the Astral Express. Bắt đầu chơi từ banner nào? I saw it on the big Từ lần khởi đầu của Starrail luôn, từ khi Starrail bắt đầu ra mắt luôn. I also know that although the Bloodhounds miss when there are no acting gigs, I work as a guide near Glock's Avenue. Nếu mà banner hả? Hình như là banner của Cele thì phải. Glad to hear that. Mạng tôi nó yếu dữ người ta. Mạng bắt đầu là có vấn đề đấy. Đổ tim cái đó. Tôi bắt đầu chơi ở banner trên new. Ồ. Nên cầm tim của Chính Liêu không nhờ? Bên đây Watch your step now. là cứ đi ra, mình tính tiếp. The first stop most people head to is there are also stores that sell luxury items purchased in the Dreamscape. Just outside the mall is the We're here. Hey,
saying that goes, well, you can find all kinds of local delicacies. You're... Và cái nó đưa được tiền cho mình luôn à. Ngân sách của bạn 20.000. Ê, không dùng được không? Dùng tội con nhỏ. Cứ tự nhiên tôi mất. Một kem ốc quế nha là được rồi. Đấy, vậy được rồi. Are you done ordering? I love their... Well, that's why I only have one per day. Bye. Let's walk while we eat. It's time. Give him a kid's meal. I still gotta get in line in a dream. This is the luxury store I told you about earlier. If we keep going, we'll reach Glax Avenue, which is the road to Golden Hour. Over here! Follow me! Please come this way. Let me show you something interesting. Okay. Look! That's the statue of Clocky. Penacony's famous cart is the oldest and most famous animation. I know, right? By the way, do you know that Clocky's design is said to be inspired by none other? I can't believe you haven't heard. There are different stories out there. The true story is anyone's guess. As his inspiring story, the cartoon character Clocky... Hold on. My pleasure. Here. Hey! Hey, help! Help me! Không lòng. What's the... Help! Help me! Ồ, vãi các con chim ạ. Và that is something. Cây đại thụ. Is there something wrong with Clocky's staff? A bird with sharp edges. Well, if you're okay, let's move on to the next. Interesting. Checked off the list. Kafka là cái con duy nhất hiện tại tôi đang rất là muốn có mà không có. Anh biết chơi game ngoài gì? Tại là sao? Has a pretty unique shape, doesn't since the moment it was during the once in an era charm. And here we are. Next, I'll bring you somewhere you can. Thứ gài hàng.
place up ahead is Ideen Park. Everything here is themed around Soulglad. It's a little crowded, so make sure you stay close to me. Rồi, ok, ở đây tôi bắt đầu tôi muốn lạc rồi đấy. Largest park in Golden Hour. It represents the soda culture. Soulglad is said to have originated from a Ideon then carbon. Tử bị xe tông á. Đã là hồ tử. Time waits for no one. Let me show you around. See these musical instruments playing themselves with no human performers? That's the Sweet Dreams troupe. In Penacony, many objects and facilities have gained self-awareness due to the influence of the Memoria. After being tamed by the family, some of them form the Sweet Dreams troupe to provide entertainment for guests. Be careful, though. Sometimes these animated objects can be affected by dangerous emotions or memories, and transform into the destructive dream troupe. If you ever run into them, go ask the security guards nearby for help. Hey, there's a ride attendant over there. Cái gì vậy ba? Ói dữ vậy? With those, you'll be able to try any of the attractions here that you fancy. Hi there. This is my friend. Of course. Please show me your name. Here's your dreamscape. How many tokens are there? 10. You may. Thanks. Let's do it. Let me see. Which one should we try first? Tôi chơi poker. Since this is your first time here, I say we start with the easiest games. The Dreamy Slots and Lucky Wheel are pretty straightforward. Easy one nào. Slot machine à? Được rồi. À, được thế. Nè, thực sự là không cần cho lắm cho mấy cái này. Có poker không? Muốn chơi poker? Máy siêu to khổng lồ á. Vô giải khuyến khích. Ok, để thử. Tìm mất tôi rồi. Máy này đúng không? Rồi chân vàng gacha. Ok, let's do this. Ồ, ngon, nón nè. Đây còn taking Firefly so long. She's heading towards the bar. À. Thế rồi đi tìm Firefly cái bo đúng không?
I'm a bit tired too. Let's sit down. Did you have fun? Penacony's golden hour is pretty... I'm not sad. It's just that it's vast and deep like an ocean. I'm alone. Hey, could you come closer? Closer. Did you travel here alone? No. Oh. I'm not sure whether you've realized it or not, but I took you through a very long scenic route and visited all kinds of places just now because, well, someone's been following you. Don't turn around. I'm certain that you're his target. He's been on our tail since we parted ways with Mr. Gallagher. I wondered whether he was a friend of yours, but my instincts told me he wasn't. He's about 5 feet 9 inches tall. 1m8 thân hình cường tráng, rõ ràng là Judging from his strong build, anh it's ta clear bước that he's đi well trained. những bước dài He nhẹ walks nhàng, in không phát long ra tiếng. strides, but his steps are light and Cách barely đi audible. không để lại dấu chân. That way of walking doesn't leave. He looks Chán. like a skilled fighter. Em hiểu chiến đấu, mà biết bàn tay của anh ta to lớn nhưng ngón tay. Trời ơi, thằng quỷ này ô vãi đầu nha. Like a short sword or dagger. Do you know anybody like that? A maroon jacket, Màu rượu đỏ, emerald eyes, mắt dạ. dark blue hair. Ah, he's coming our way. Nhận đấy. Tới rồi đấy. Đấy. Well, if it isn't my most loyal customer, the Trailblaze. It's been such a Sambo. long time, old friend. Vãi đời Sambo. What a coincidence to run into. You're surprised to see me? Oh, Miss March, don't you remember me? Lộ mày. After all the favors I did for... Firefly. My name is Firefly. I'm a stage performer from the... Oh, no wonder. I was just thinking, there's no way. It's my pleasure to meet you. My name is... Ooh, seems like... Mr. Sampo. My purpose. You're funny. What else can I do? Speaking of which... Old pal, since fate brings us here, I'm obliged to... I've been watching you two for a long time. Miss Firefly does know Penacony well, but when it comes to entertainment for grown-ups... Thôi thôi đi à. Bỏ. Phải cái trò chơi người lớn. Like my analysis is spot... Bỏ ngang. Mr. Sampo. Dù là muốn lắm nhưng mà không phải lúc. Don't worry. This is... Hit the market. Rồi chơi puzzle à? Giờ bao nhiêu ngọc mới quay rồi. Chưa thực sự là hiểu cái này cho lắm. Ồ, ra là vậy. Thú vị. Ủa mà anh bạn cao uống 40 bình sô ra nè. Rồi coi hàng hóa của anh bạn như thế nào nè. 10 ha. Ok sủa.
Thôi mốt mua mới đi. Tiêu xài hoang phí. Hoặc combo. Đây. Vũ trụ vô phẩm á, có một tuần chắc là chơi 1-2 lần. Chơi 1 lần, chủ yếu là để lấy ngọc. Không 2 lần ấy, chủ yếu là để lấy hết 3 cái phần thưởng thôi, chứ cũng không có vào cái đó nhiều. Nhiều khi farm đồ tôi muốn ra được chỉ xuống không? Yeah, tôi cũng vậy. Nói chung là ai cũng vậy hết trơn, chỉ là không may mắn là không được vậy thôi. Hên xui mà, biết sao được. This is a lot of cash. Nên lo đặt ngô. Em đang đi đâu? Mau khỏe nha em. Thôi, nhưng mà chắc cũng phải ngừng thôi mọi người. Bởi vì là cũng chắc cũng gọi là tới giờ đấy. Tôi phải ngừng thôi để tôi còn ăn uống rồi chuẩn bị một số thứ nữa. Thì cảm ơn mọi người rất nhiều đã tham gia buổi stream của Leo. Sao nghe giọng anh buồn vậy? Đâu anh đâu có buồn gì đâu em. Thì mọi người khoảng 8:30 sẽ có buổi karaoke hát với nhau ở trong server hang chơi ha. Thì đường link server cũng đã bên dưới trong phần mô tả. Có gì mọi người tham gia chung cho vui ha. Không hát cũng được, có gì vô nghe. Ok. Rồi. Ủa, cái này không phải xài được, cũng hết rồi à? Hết rồi mà. Tí rồi quậy nó ra.
Em vô la già, em vô la trễ rồi đàn ngồi, sorry em. Ok. Và bây giờ chúc mọi người hẹn gặp lại mọi người vào lúc 8:30 ha. Thì còn những ai không vào được hang dơi thì thì hẹn gặp lại mọi người vào buổi stream sau. Ok. Và bây giờ cảm ơn Duy Áp, cảm ơn Đạt Ngô, cảm ơn Sa, cảm ơn Lư, cảm ơn Firefly, cảm ơn Thanh Quốc, cảm ơn Toshiro, cảm ơn Thắng Nguyễn, cảm ơn Tito, cảm ơn Nam Nguyễn, cảm ơn Lalia, cảm ơn Chista, cảm ơn Soya, cảm ơn Sura, cảm ơn Azi, cảm ơn Rasazi, cảm ơn Bảo Nguyễn, cảm ơn Quang, cảm ơn Duy Khang, rồi cảm ơn Hiếu Trần, cảm ơn Solis, cảm ơn Dragon Ball Z, cảm ơn Yume nữa, và cảm ơn một số bạn coi stream nhưng mà không chat. Hẹn gặp lại mọi người vào buổi stream tiếp theo ha. Và bây giờ chúc mọi người buổi tối vui vẻ và chúc mọi người ăn cơm ngon miệng. Adios. Thank you.